Tôi được chuẩn bị lên huyền thoại rồi anh em ơi. Thôi ông im mẹ mồm đi, ông bắn được béo thôi mà ông cứ thế này thế nọ. Cái gì? Mày không tin tao à? Ok, này đơn giản mà. Bây giờ anh sẽ đợi đồng đội ngóm hết rồi anh sẽ lên nha em nhá. Ừ rồi, để xem ông làm được gì. Idol này, idol Long bị không đúng này. Sorry.